mình sẽ hát một bài hát Em Yêu Hòa Bình. Hai, ba, dư. Xin cảm ơn các bạn. Rồi cây đan luôn, cây đan cây xanh luôn. Rồi ok, 2, 3, vô. Hai cây xanh xanh, thì lá cũng xanh, chim đậu trên cành, chim hót liêu la, thì lo là liêu la, liêu la. Trời ơi, bài hát gì mà vô hậu vậy, sao liêu lo hết luôn vậy? Trên cành, chim hót liêu la, liêu la là liêu la. Trời ơi, liếu muốn lo luôn á. Hôm nay mình sẽ cho mình bày một bài đàn gà con. Ok. Trong khi đàn gà con lông vàng đi theo mẹ tìm ăn trong vườn, cùng tìm mồi ăn ngon lắm. Đàn gà con đi lon ton, khắp ba rồi nhận ăn cho nhiều. Quân nết vào là nó găng gì, cùng để mong mong đi cho. Đàn gà con xin đi ơi. Xin mời tặng hoa cho ca sĩ nổi tiếng của chúng ta. Chúc mừng bạn. Bạn có muốn tặng cho chúng tôi một bài hát khác không nào? Ok, bạn hát bài hát tên gì nè? Cây xanh xanh. Cây xanh xanh vô. Cây xanh xanh thì lá cũng xanh, thì đổ trên cành, liêu lo, liêu lo là liêu lo, liêu lo là liêu lo. Ủa cái bài hát gì mà cũng ngủ em? Sao bài hát vô hậu quý vị? Hết giờ hả? Rồi trả lại bông đây. Trên tiệm đất vui, xuân lên đất rồi, về nhà rất vui. Mẹ đặt mẹ ao ơi nha, ai cũng vui nè. Một hôm nay em la lên, đi đi thăm một bà. Một hai ba. Cảm ơn ca sĩ gì? Rồng lứa. Những chàng pháo tay và những món quà tặng rất ý nghĩa. Chào tặng đến bạn một ca sĩ. Bất bông bất quà hết cả cái vườn bông luôn. Rồi, chào bạn. Goodbye.